Mẹ nó đợi từ sáng tới giờ mà không ai ngủ nhậu hết trơn hết là sao trời. Ông mẹ nó cắt gì ông mẹ, cái giò nó gung luôn rồi mà đủ mẹ nó không ai ngủ nhậu hết sao trời. Lồn đủ mẹ đi qua ngủ còn đỉ bạn thân nhậu không? Ê bạn thân nhậu không? Nhậu cặc đủ mẹ, mới nhậu qua nhậu nữa hả? Cặc đủ mẹ, không có rượu như nó gung mày ơi. Đi mày ơi, đủ mấy nhậu tao bao. Đủ mẹ ghiền nhậu mình đi, đủ mẹ để tôi lo làm ăn mày ơi. Làm ăn quần què đủ mẹ, chiếu là tình anh em mình nè, chứ làm ăn gì mà làm hoài đúng không? Thôi đủ mẹ mà tao nhậu không có nổi. Đủ mẹ tha cho tao đi, đủ mẹ hết nổi rồi. Đủ mẹ mấy bữa khỉa rồi mà không nhậu hoài. Thì thêm bữa nay nữa thôi, đủ mẹ bữa nay tao trả tiền mà, này kỳ vậy. Thôi tôi biết rồi, người ta thấy mình không có tiền ai nhậu với mình, thôi đi về em nhậu thôi. Ý mẹ hàng lòn mày đúng quần thiệt bay đủ má, nó tao nhậu hết nổi mà quần hoài đủ mía, mày để cho tao yên đi. Nhậu đi nhậu đi nhậu đi, cái thằng lòn mày đủ má đúng quần thiệt chứ. Ước gì có ai cho mình xỉn một lần ta ơi. Thôi mấy thằng này ai dễ gì ai rủ mình nhậu, đủ nhậu yếu quá mà đúng không, yếu con cặc đủ mẹ mà đừng ghẹo tao à. Hù nhậu nè bạn, thằng cứt dịch thằng cứt heo nhậu yếu nhậu không?